lươn cũng khô rồi nhưng không có con lửa to anh ạ. Để kiểm tra xem là lươn khô chưa. Em ạ, những con lươn này cũng đã khô rồi đấy. Chắc không phải đun lửa nữa đâu anh ạ. Mình không phải đun lửa nữa đâu. Hay là bây giờ nhấc ra cho nguội. Để em lấy cái bình cho. Em lấy bình đi. Con lươn này mình sấy được nó cũng vàng. Khô nhỉ anh ạ. Những con lươn này có mùi mắc khén thơm quá anh ạ. Nó có mùi mắc khén và hạt dổi nữa em ạ. Như những con lươn này mình có thể chế biến những món gì ấy? Lươn sấy khô này thì mình có thể chế biến được rất nhiều món ăn em ngon em ạ. Mình có thể là nấu với măng chua này, rồi có thể là nướng qua lên mình cũng ăn cũng được. Vâng. Đây một bình anh ạ. Cũng được nhiều lươn em nhiều. Vâng. Như thế này lúc nào mình ăn là chỉ việc lấy ra thôi nhỉ? Thế được rồi, thế thì em cứ bên lên nhà em cắt đi nhá. Vâng ạ. Ui, đẹp chưa? Để em lên cất.
Làm gì đấy? Em à? Em ngồi xuống đây. Anh cũng đang thiết kế cái khu chuồng để mình nuôi thêm một số con vật nữa em ạ. Đây là cái dãy chuồng này anh định đặt vào mạn trong kia à? Đúng rồi em ạ. Đây nhá, cái khu này thì anh sẽ đặt ở nối phía bên trong của khu đất này. Còn chiều này thì anh sẽ đặt ở nối chỗ em đặt chỗ chuồng chim bồ câu ấy. Mà anh thấy nhá, cái khu chỗ chuồng chim bồ câu này của em, đây, từ đoạn này này đến đây thì khu đất này còn hơi cao. Nên anh nghĩ là mình cũng chỉ san bằng ra rồi mình sẽ giật cái cấp xuống dưới. Bên dưới này sẽ thấp hơn một chút. Để khu vực đất cao này thì chúng ta cũng không phải mất nhiều công để san đất. Anh cũng đang dự định mình sẽ làm những cái cột này bằng gỗ em ạ. Nếu làm bằng gỗ thì em cũng còn một ít gỗ đấy anh ạ. Mình có thể sử dụng để làm cột được. À, thế thì được. Còn anh dự định là phần mái thì anh đã đặt những tấm nợp rồi. Lát nữa họ sẽ chuyển đến đây. Còn khu vực dưới này thì anh sẽ định chia ra thành nhiều những chuồng nhỏ để mình có thể nuôi được nhiều con vật hơn. Bây giờ chưa có tấm nợp thì anh sẽ đi xa, anh san cái khu đất kia nó bằng phẳng rồi chúng mình sẽ dựng cột đã anh ạ. Vâng. Thế thì để em ra san đất cùng anh cho nhanh. Thế thì em giúp anh nhé. Cắt cho. Đóng xong ở đấy. Đây này. Được chưa ạ? Được rồi. Được rồi anh ạ. Được rồi, bây giờ anh sẽ san khu đất này ra cho nó bằng phẳng một chút nữa là được em ạ. Được rồi em ạ, bằng bằng như này là được rồi đấy. Bây giờ đào hố để chôn cột à anh? Bây giờ em đi em đào cho anh cái hố nha.
là cắm cặp rồi đấy. Anh về anh đi cắt mấy cái cột. Lúc này xong được rồi chứ tự yêu ơi. Vâng ạ. Đây, đây. Được rồi Tử Tiêu ạ. Em cứ đi chôn đào anh cái cọc đi. Em chôn cho. Cao thế hả anh ạ? Ừ. Để anh đi anh lấy một cái cột với em ạ. Vâng. Anh cứ đi lấy cột đi để em nào. Ừ. Được chưa? Được rồi em. Rồi, thế nào cũng đã chôn xong cái cột. Bây giờ anh đi đánh ra vác mấy cây gỗ về để làm cái kèo này em ạ. Thì em đi đang cùng anh. Được đi.
không? Mình anh đóng được em ạ. Thế em cắt cái mái đằng trước này nhá. Em đi cắt giúp anh với nhá. Vâng.
từ từ để anh đóng đinh đây em ạ. Rồi, em đưa lên đây coi. Em cứ để đấy cho anh. Được rồi em ạ. Em thấy khu này mát quá anh ạ. Mình lập như này thì cũng mát hơn rất nhiều. Vâng. Bây giờ lập xong rồi thì em san nền giúp anh nhé. Để anh đi lấy cái dây rồi anh sẽ căng. Rồi mình sẽ đổ nền bê tông vào đây. Vâng, em cũng đang vào san cho nó phẳng. Thế em làm đi nhá. Anh đi vào lấy cái dây. Vâng.
làm xong anh cán sau. Vâng.
đây chị ơi. Hôm nay anh Sáng có ở đây không em? Anh Sáng có chị ạ. Anh Sáng ơi, có chị Linh gặp anh này. Anh Sáng, anh đang làm gì đấy? Anh với lại Tử Tiêu đang xây cái chuồng cho con vật nuôi em ạ. Vâng. Thế em hỏi anh có việc gì đây? Hôm trước em có vào đây tìm gặp anh nhưng mà không gặp. Hôm nay em đi gặp khách hàng ấy, không có chữ ký của anh nên họ không ký. Nên là em mới vào đây tìm anh có thể ký giúp em được không? Em cầm. Đây, em phải cầm giúp anh. Bản hợp đồng này có chữ ký của mẹ anh rồi nhưng mà bên đối tác người ta không chấp nhận, vẫn muốn yêu cầu chữ ký của anh ạ. Hay là em thấy chị Linh với anh về trong kia bàn công việc đi. Còn việc ở đây để em làm nốt cho. Để anh xem qua bản hợp đồng này. Linh à, anh cũng đã xem qua bản hợp đồng này rồi. Bản hợp đồng này thì cũng hợp lệ. Nhưng hiện tại bây giờ mẹ anh làm giám đốc nên anh sẽ không ký những cái bản hợp đồng này nữa đâu em ạ. Nhưng mà bên đối tác đã làm việc với anh từ lâu rồi, người ta quen với anh rồi. Bây giờ đổi người khác người ta không quen anh ạ, nên người ta không ký cho em đâu. Thì anh có thể ký giúp em để em đi làm việc với họ được không? Thôi em ạ, bây giờ mẹ anh đã làm giám đốc rồi. Mẹ anh có thể ký được những cái bản hợp đồng như thế này. Anh sẽ không ký đâu. Anh có thể ký nốt cho em bản hợp đồng này nốt một lần này nữa không ạ? Tốt nhất bây giờ em cầm cái bản hợp đồng này về đi. Mẹ anh sẽ có trách nhiệm để đi đến gặp khách hàng và bà ấy sẽ ký cái bản hợp đồng này. Còn về việc công ty thì bây giờ anh không còn trách nhiệm ở công ty nữa. Tốt nhất là em cứ cầm về đi nhé. Bây giờ mà không ký được bản hợp đồng này ấy, thì là sẽ mất một khách hàng rất quan trọng. Tử Tiêu, em có thể nói với anh Sáng ký giúp chị nốt lần này được không? Nhưng bây giờ mẹ anh Sáng là giám đốc, anh ấy cũng đã có quyết định như vậy rồi. Em cũng không giúp gì được chị đâu. Hay là bây giờ chị cứ cầm cái bản hợp đồng này về gặp bác gái. Xem bác ấy thông minh như vậy chắc chắn là sẽ có cách giải quyết thôi chị ạ. Anh Sáng, anh có thể ký nốt cho em một lần này nữa thôi, được không? Lần sau em sẽ để cho cô trực tiếp đi gặp khách hàng ạ. Anh cũng đã nói chuyện với Linh rồi. Hiện tại thì bây giờ anh không làm giám đốc nữa. Em cứ mang cái bản hợp đồng này về cho mẹ anh. Rồi mẹ anh sẽ có việc xử lý. Mà anh sẽ chắc chắn sẽ không ký cái bản hợp đồng này đâu em ạ. Nhất định mình sẽ tìm mọi cách để đưa anh Sáng về công ty để quản lý và làm việc cùng mình mới được. Anh Sáng này, em thấy anh đang quản lý việc của công ty mà tự nhiên anh nghỉ như thế này, liệu có ảnh hưởng đến công việc và công ty không anh? Ảnh hưởng thì chắc chắn là ảnh hưởng với em ạ. Nhưng trong thời gian này anh cũng thấy rất là mệt mỏi về việc của công ty và cũng là việc của mẹ anh nữa. Theo em, anh nên suy nghĩ và về công ty làm việc đi. Bây giờ bác gái cũng là người có tuổi rồi. Nếu như những khách hàng làm việc lâu năm của anh mà biết thì cũng không tốt cho công ty đâu anh ạ. Anh cũng rất lo lắng cho việc công ty.
Nhưng mẹ anh đã quyết định lấy lại công ty để quản lý. Thì bây giờ cứ để cho mẹ anh quản lý công ty đi. Biết đâu bà ấy sẽ hiểu anh hơn. Đó cũng là điều tốt em ạ. Thôi, em cũng không phải lo lắng việc công ty của anh nữa đâu. Anh thấy trong thời gian này ở đây với em cảm thấy anh rất vui. Và còn được bên cạnh em nữa. Anh sẽ làm cho khu trang trại của em thật là đẹp. Em cảm ơn anh.